Sau khoảng 25 phút đi tàu điện ngầm thì giờ mình đã tới đây các bạn. Hôm nay được cái trải nghiệm đi tàu điện ngầm mất 500 đồng tiền Việt thôi cho cái quãng mà mình nghĩ khá là xa đấy. Đấy, ok, giờ chúng ta sẽ lên tiếp tục hành trình ngày hôm nay thôi nhá. Hồi xưa là mình đang ở trong cái khu này, thì khu này gọi là một cái khu trí thức và rất là nhiều khách du lịch với lại là những cái tòa nhà cao tầng. Từ đời bố của bác đấy là truyền lại cho bác đấy này. Em người lâu đời làm cà muối lâu nhất ở Ai Cập đây thì Đấy, đưa tiền cho bác nhưng bác không muốn nhận, rồi đó là cầm về để ăn thử, lần sau mua rồi trả tiền. Hello uncle. Assalamu alaikum. Salam alaikum. Thì đây là như là một cái gọi là những cái rau kiểu hơi loại một tí đấy thì nó sẽ giá sẽ rẻ hơn. Đây là cái thành cổ của Âu Cairo. Dường như là chính bây giờ đây mình đang bước vào cái trung tâm của gọi là Âu Cairo rồi các bạn. Bao nhiêu niềm ước mơ mong muốn là từ thời nhỏ xem những bộ phim về kim tự tháp thì hôm nay được đắm chìm trong cái cuộc sống mà cái nơi kiểu như là ở Cairo các bạn, rất là tuyệt vời. Đây là những cái món mà tối nay mình muốn chiêu đãi cho bạn bè và muốn giới thiệu cho giáo về cái ẩm thực của người Ai Cập là như thế nào. Lentil là một loại hạt đậu khá là dinh dưỡng. Chưa nơi nào mình từng đi mà mình có cảm giác như thế này. Salam alaikum. Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã tới với cái tập tiếp theo của bọn mình nhá. Thì trong tập hôm nay đây thì như các bạn thấy là mình đang trên xe cùng với Thảo đây để có thể là vào trải nghiệm cái cuộc sống ở trong cái vùng gọi là Âu Cairo các bạn ạ. Một cái vùng là rất là lâu từ xưa của Cairo ở đây. Thì đấy, đi bằng con xe mà kiểu trải nghiệm bằng xe bus công cộng này các bạn. Không biết là Thảo cảm nhận sao với chiếc xe bus mà nhỏ mà như thế này ở đây. Đây là lần đầu tiên mà mình đi xe bus công cộng. Hồi xưa mình ở đây mình không dám đi xe bus công cộng mọi người ạ. Thứ nhất là nó sẽ dừng rất là nhiều trạm, mà xe thì nó rất là cũ kỹ và rất là nhiều người đàn ông ngồi xung quanh. Giống như ở Ấn Độ hồi xưa thì mình ở đây thì mình sẽ đi những cái phương tiện công cộng dạng như là metro chẳng hạn, hoặc là đi bằng Uber thì nó sẽ tiện hơn, hoặc là đi bộ. Nhưng mà đây là lần đầu tiên mà mình đi công cộng như vậy, ngồi chen chúc nhau và đi những cái đoạn ngắn, nắng bụi và nó hơi kiểu nó hơi địa phương một chút đó, giống như là xe khách á, giống xe khách mà ấy. Ok. Đằng sau đây mình sẽ có một người dừng lại này. Đó, thì đấy như các bạn thấy là đấy, người ta cứ dừng đi dừng lại liên tục như vậy đó. Thì sau ở đây thì mình sẽ đi gọi là tiếp tục là đi về metro các bạn ạ. Đợi từ từ các bạn một đợi lát cho mọi người đi đã nhé. Chicken. Sorry. Chen chúc nhau. Đó thì như các bạn thấy đấy thì nếu mà đi xe bus địa phương như này thì sẽ gọi là hơi có một gì đó nó hơi dừng lại liên tục, và các bạn thấy là đường phố bên ngoài rất là bụi, và xe này thì không có kiểu như là điều hòa ấy. Rất là cũ. Nhưng mà đấy thì dù sao thì bọn mình cũng muốn là đi đến đây thì mình để trải nghiệm cho các bạn biết là một phần nào đấy cái cuộc sống của người dân, người ta thường đi chọn lựa những cái chiếc xe như thế này này. Đó. Ok, rồi cho các bạn xem qua đường một tí này. Các bạn thấy đường phố chưa? Hôm nay mình sẽ cố gắng là đưa giáo vào trải nghiệm những cái loại phương tiện công cộng ở Ai Cập. Sẽ đi thử hết tất cả những cái phương tiện công cộng ở đây. Thì sau đây thì bọn mình sẽ đi thêm một cái gọi là đi metro các bạn nhé. Thì đi vào trong cái chỗ một cái vùng mà gọi là cái vùng Cairo cũ ấy các bạn. Thì trong đấy là tập trung của những cái người mà người ta gọi là có cuộc sống người ta thiếu thốn hơn một chút. Đúng rồi. Và nói chung cũng hơi thì đó nó cũng hơi lộn xộn một chút đấy các bạn. Nhưng mà dù sao hôm nay mình rất là may mắn khi đồng hành cùng hôm nay của mình là vẫn là vợ chồng của Donia và Ahmed đây các bạn. Thì nó sẽ an toàn hơn các bạn ạ.
tập trung rất nhiều xe bus như vậy này, các xe bus của mình đi này. Bây giờ là mình đã chuyển ra một, so now we go under the bus, right? Now we will go to metro after that. Yeah. Vẫn phải đi một chiếc xe bus nữa để đến metro. It's okay, I sit behind. Ngồi lên trước cũng được này. Ngồi lên trước quay được. No, first is the pen. No, you can. First man. First man. Trong ngồi trước. Bây giờ lại tiếp tục ra một cái xe bus khác các bạn. Thì đấy, các bạn thấy là xe bus mà người dân bình thường trong thành thủ đô Cairo của Ai Cập thì mọi người chỉ đi bằng những cái phương tiện như thế này thôi để có thể là tiết kiệm được tiền các bạn ạ. Thì, nói chung là mình thấy là cái cuộc sống ở Cairo này là cũng đời sống mọi người là cũng hơi gọi là thấp một chút các bạn. Thì mọi người đi như thế này để có thể là tiết kiệm. Và đây khi mà mình ngồi lên xe bus thì bên cạnh đây là người lái xe này, và mình sẽ là người đàn ông thì phải ngồi cạnh người lái xe. Sau đó mới đến người phụ nữ, tại vì ở đây là 90% người dân Ai Cập là theo đạo Hồi các bạn ạ. Thì vì cái việc mà nam nữ ra ngoài là cũng người ta cũng phải kiêng ấy. Thì ở đây cũng có những cái đạo Hồi mà anh em chị em ở đây thì cũng kiểu theo kiểu truyền thống ấy, thì đi ra ngoài mọi người sẽ bịt kín hết cả khăn, chỉ hở mỗi mắt thôi. Là Thảo thì cũng phải ngồi như vậy. Nói chung là ở đây á, nó cũng cấm kỵ là kiểu là nó không cho phụ nữ ngồi gần đàn ông á. Thì được ưu tiên, ví dụ như phụ nữ có thể ngồi những cái vị trí tốt nhưng mà phải cách xa đàn ông. Hoặc là nếu như mà đàn ông mà đi mà ấy thì phải đứng, phải nhường cho phụ nữ trước đó. Và đặc biệt khi một cái điều nữa mà khi mà ra những cái nước đạo Hồi thì người phụ nữ là nếu mà đi ra ngoài là rất được ưu tiên và nhường nhịn đấy các bạn. Kiểu bao giờ là người phụ nữ bao giờ là cũng kiểu như là đứng đầu ra, được nhường nhịn mọi thứ là ok nhất đấy các bạn. Trong cái tiếng Ai Cập á, cũng có một cái câu rất là hay, thì mama cũng có dạy mình và Donia cũng có chỉ cho mình á, là tất cả thế giới này nó nằm dưới bàn chân của người phụ nữ. Là một cái câu đúng rồi, là phụ nữ là thật ra là phụ nữ sẽ cai quản và kiểm tra tiền hay là bảo vệ gia đình hay là, nhưng mà người đàn ông vẫn là người trụ cột của gia đình, phải kiếm tiền và đưa tiền cho người phụ nữ. Nhưng mà cái việc chăm lo sóc gia đình đúng không? Chăm sóc nhưng mà phải quyết định. Có nghĩa là đưa ra những quyết định quan trọng là vẫn là người phụ nữ. Thế ví dụ như những nước đạo Hồi là kiểu như là đàn ông đi làm về thì người phụ nữ sẽ kiểu như là tùy theo nơi á, tại vì ví dụ như ở Ai Cập á, thì lại khác, tại vì mình thấy ở đây á, thì người phụ nữ được có quyền quyết định những cái việc lớn. Nhưng mà ví dụ như một số nước, ví dụ như ở Dubai hay là Oman mà mình đã từng sinh sống á, thì người đàn ông cai quản hết. Là cũng người ta cũng theo đạo Hồi nhưng mà người đàn ông sẽ cai quản tất cả mọi thứ. Thế là đạo Hồi nhưng mà cũng phải tùy từng nước đúng không? Đúng rồi. Ok. Để rất là thú vị đúng không các bạn? Rất là nhiều điều mà càng đi mới càng biết thêm được. Thì mình cũng không biết là metro ở đây thì nó sẽ như thế nào nữa. Thì, các bạn cùng chờ đón một lát nữa thì sẽ trải nghiệm về cái tuyến metro các bạn nhé. Bên phải đấy là một cái xe túc túc này các bạn. Đó, xe túc túc thì cũng là cái phương tiện mà mọi người dân bình thường là cũng lựa chọn để có thể đi. Dân số ở Ai Cập là cũng bằng với Việt Nam mình là 101, 102 triệu người các bạn. Và cái bình quân đầu người cũng xấp xỉ so với Việt Nam mình thôi. Là cũng tầm 3.900 thôi, 4.000 đô đấy. Nhưng mà thực tế khi mà mình đến đây thì mình thấy là đời sống ở đây khó khăn hơn các bạn ạ. Thật sự là khó khăn hơn luôn á, tại vì mình nghĩ là do cái khắc nghiệt về thời tiết. Thứ hai nữa là do cái môi trường xung quanh đây á, với lại là người dân ở đây á, thực ra nếu như mà để nói á, là cái số lượng mà được đi học á, thì nó sẽ rất là ít. Người Ai Cập á, thì hồi trước mình ở đây á, mình cũng có tìm hiểu thì một vài bạn mà được đi làm á, hoặc là được đi học á, là có nghĩa là gia đình đó cũng đã cố gắng rất là nhiều, đã dành dụm rất là nhiều để cho con đi học. Nhưng mà công nhận thì đấy, về những cái gì mà trên kiểu như là dữ liệu thì số liệu thì nó luôn là một cái gì đó gọi là tượng trưng thôi các bạn.
عم حلاوة thực tế nó هاخد khác بطولة. hoàn toàn. Ví dụ như bình quân đầu người hai nước xấp xỉ nhau như vậy và dân số xấp xỉ nhau như vậy, nhưng mà mình thấy là một trong hai nước, không biết là các bạn nghĩ là Việt Nam hay là Ai Cập là cái bình quân đầu người là sẽ gọi là sai. Đấy. Thì đáng lẽ là bình quân đầu người theo số liệu thế là phải đời sống như nhau đúng không? Nhưng mà bên này thì sẽ thấp hơn rất nhiều các bạn. Thì các bạn nghĩ là bình quân đầu người trên số liệu thống kê trên mạng thì Việt Nam sai hay là Ai Cập sai? Các bạn có thể bình luận xuống dưới cho mình biết thêm được. Những cái nhà xung quanh đây các bạn thấy là toàn những cái nhà mà kiểu như là không chát tường thôi các bạn, người ta để không như vậy. We out. Đó. Đây là một chỗ đậu xe bus này các bạn. Ở đây mình mình và Thảo vẫn bán bò khô nha các bạn nhé. Thì một cái túi như thế này đây thì mình sẽ bán là nửa ký các bạn ạ. Thì đóng vào như này đây để gửi cho anh em này. Đấy, thì nếu anh em thích ăn bò khô thì có thể là đặt hàng ủng hộ mình qua số Zalo là 0378 154 335. Đấy, mình có thể giao hàng trên toàn quốc nha anh em nhá. Đây, bò đây anh em ơi. Đấy. Anh em đặt hàng ủng hộ mình nhá. 0378 154 335 Zalo. Là chúng ta đang đi vào tiến sâu vào đoạn trung tâm thành phố trước các bạn. It's super, but now New life. yes. Good. Đấy, các bạn thấy phương tiện chính là người ta đi bằng con này, xe như này rất nhiều các bạn. Kids are cultural. Hồi xưa là mình đang ở trong cái khu này, thì khu này gọi là một cái khu trí thức và rất là nhiều khách du lịch, với lại là những cái tòa nhà cao tầng và những người mà khá giả sinh sống. Thì cái tàu điện ngầm á, nó sẽ nằm ngay đây, thì mình thường đi làm về bằng tàu điện ngầm, hoặc là đi đâu đó xung quanh Cairo á, thì mình sẽ đi bằng cái metro này. Bữa nay người ta sẽ có thêm một cái đường line mới vừa mới xây dựng, nhưng mà hôm nay mình vẫn đi trải nghiệm cái đường tàu metro cũ để cho Jack trải nghiệm là hồi xưa người dân người ta sinh sống và người ta di chuyển như thế nào. Rất là tuyệt vời đúng không? Thì mình cũng đang rất là tò mò không biết là metro ở Ai Cập, Cairo này thì như thế nào đây. Giờ chúng ta sẽ đi vào tiến sâu xuống dưới và chúng ta sẽ Xem. đây đi. Đây các bạn thấy là đó beautiful nha. Yeah. Nice one. Thì Donia cũng có một cái nón lá cùng với cả cái màu của áo, và Thảo cũng có cái nón lá cùng với cái màu của áo, là hai bạn rất là nhìn rất là đẹp đúng không? Nhưng mà đường vào metro này nhìn cũng hơi cũ nhỉ Thảo nhỉ, đúng không? Đây là cái đường metro cũ. Mình đang đi đường metro cũ nhất. Donia, does this metro make how many years? How many years? Many years. We have a lot of lines. Yeah. First one from Al Mark to Hilwan. It's first one. This one is old. O1. Second line. Second line but O1. O1. Yeah. Đây là cái metro maybe 40 years ago. No. No. 30. 50. 50 years ago. Wow. First, maybe I don't know. But the new one, maybe just for 1 or 2 years. Cái line mà mới nhất á, là được xây dựng 2 năm 1 trước. hoặc 2 năm trước, nhưng mà nó nối từ khu sân bay mới á mọi người về thành phố. Đó là cái đường bay mới. Còn đâu cái này là bạn bảo tầm 4-50 năm trước rồi các bạn, từ rất là lâu rồi. Bạn cũng không có chắc chắn, nhưng mà tại vì cái đường metro này cực kỳ lâu đời rồi. Lâu rồi. Rất là cũ luôn. 4-50 năm trước mà ở đây đã có. Cẩn thận đi vào đây quay phim công an. Donia, I filming here, it's okay? Sorry? I filming Can around video? here, okay? It's okay now. Okay. See? See? Đây là một cái chỗ mà máy để lấy vé này. Rồi, một cái máy hiện tại là tất cả cái máy này á, thì đang là xuất vé theo kiểu mà tự động. Thì mình sẽ bỏ một nửa bao hoặc là một bao. Ok. Anh không cho quay. Vì những cái máy mà tự động đó là nó một cái đoạn đường á, thì mình sẽ lấy một cái ticket thì đi trong vòng 1 pound của người Ai Cập thôi à. Rất là rẻ. rẻ.
rất là rẻ, nên tất cả mọi người ở đây người ta sẽ sử dụng phương tiện công cộng này. 10 pound. Một bao. Biết là 20 pound là 10.000 thì một pound là bao nhiêu tiền? Trời ơi, chưa tới 500 đồng. Câu chuyện là nó là rất là rẻ như vậy đấy các bạn. Như cho đây. Rẻ như cho thì nó rẻ kinh khủng khiếp luôn á. Mình không nghĩ nào đi metro mất có một vài trăm đồng này đúng không? 400-500 tiền Việt. Mà nó đi một đoạn rất là xa nhá, phải mấy chục cây, mấy cây số, mà nó sẽ trải hết những cái khu gọi là quan trọng của Cairo này, thì mình sẽ dừng lại. Nói chung là những cái điểm mà quan trọng là mình có thể dừng lại được rồi. Rất là nhanh. Please do not get on the train. Sau khoảng 25 phút đi tàu điện ngầm thì giờ mình đã tới đấy các bạn. Hôm nay được cái trải nghiệm mà đi tàu điện ngầm mất 500 đồng tiền Việt thôi cho cái quãng mà mình nghĩ khá là xa đấy. Ok, giờ chúng ta sẽ lên tiếp tục hành trình ngày hôm nay thôi nhá. Thì đang đi trên đường về Âu Cairo đây thì mình có đi qua một cái quán này thì Donia cũng có giới thiệu là đây là chú này, bác này, đây là một người đàn ông. Smell very good. Smell good. Can I come and visit? Yes, thank you. Thì đây là một cái tiệm mà làm cà muối, mà món ăn truyền thống của người Ai Cập, là quán của bác đã làm 70 năm rồi các bạn. Năm nay bác là 75 tuổi và thì sau khi 5 năm có nghĩa là từ đời bố của bác đấy là truyền lại cho bác đấy này. Đây, một người lâu đời làm cà muối lâu nhất ở Ai Cập đây, thì cho các bạn xem cái quán của bác làm này. Đây thì ở đây đây là những cái cà người ta đóng túi sẵn để người ta có thể là okay. Đấy. How much for this one? How much for this one? Mikem. 1.5 tầm 15. bao nhiêu nhỉ? Tầm 1.5. 1.5. Wow. When we finish, usually I buy big one. Rất rẻ thôi các bạn, một cái gói này tầm 7.000 tiền Việt mình thôi. Cái Thảo quay gần lại cho mọi người thấy này. 7.000 tiền Việt cho một túi cà muối như thế này này. Đó. Trong này là có cà rốt này, hành này, tỏi này, cà chua này. Đó. Không phải cà chua, là dưa Chung muống. một vài loại nữa. Đây, trong này người ta cũng làm đấy. Đó. Can I explain to you? Yeah, can you? Yes. It's selection with carrot, cucumber, olive, pepper, lemon. That's it. Trong đó là có cà And rốt. they have two flavor. First one normal flavor. Second one with hot sauce. They have special hot sauce. Ok, ở đây nó có hai loại nước sốt khác nhau. Một là một cái loại bình thường là nước chấm không thôi mọi người ạ. Loại thứ hai là cái loại hot sauce. Hot sauce ở đây thì có cái loại hot sauce gia truyền của nhà ở đây. Thì đó là cái hương vị mà tạo ra, gọi là cái sự đặc trưng của cái chỗ này. Nên nó rất là lâu đời và được nhiều người yêu mến, được nhiều người quay lại tìm mua, tại vì cái hot sauce Rất là hay đúng không? 70 năm thì chắc là không phải có một cái điều gì đấy rất đặc biệt người ta mới gọi là gia truyền rồi, nó có nguyên liệu và bí quyết của gia truyền rồi, nên nó sẽ không có đụng chạm, nó sẽ không có giống như những cái shop khác ở ngoài. Đấy, đóng túi vào ngay đây này. Hay anh quay đây hành này các bạn. Đó, rất là nhiều quả khác nhau ở đây nhá. Ô liu. Donia, can you help me asking the uncle which one is the good The one? best. The best. I buy some and we go somewhere is the to eat. best? Yes, when we finish, already I will bring our last year. Our last day. Lát nữa thì lúc mà mình quay về á, mình đi ngang qua đây thì mình sẽ ghé mua một cái hũ bự về cho Donia. Không, thì tí về mua trước rồi mình sẽ mua một cái gọi là cái giờ bọn mình sẽ mua vài túi trước để ra tí ăn thử nha các bạn nhé. Một cái quán này là có 1 này, 2 này, 3 này, 4 người này các bạn. Để nhìn tạm thời trước mặt là mình nhìn thấy 4 người. We get one bag, small one with hot sauce.
Trong này là những cái thùng gia vị nguyên liệu. Quay mấy cái lu ngâm á, mấy cái lu ngâm đó kìa. Ở sau lưng này không kìa. لا دي بامبوحة أصل دي. For the sun, hot. Chú đang tò mò hỏi lần nó nữa. Cái nón lá. Sisi, welcome to Egypt. Thank you. Shukran. Đến mỗi nơi là thấy cái gì hay ngon, đặc biệt cái mình phải thử cái cho biết xem là thứ nhất là ăn uống người ta như thế nào và gia vị ra làm sao. It's famous one. Nói chung là cũng có thể là không hợp khẩu vị với người Việt mình nhưng mà mình vẫn muốn thử các bạn ạ. No, no, no. It's gift for you. No, uncle, no. I give for you. I give you money. لا بيقولوا ما ينفعش ياخد حاجة بفلوس. Okay, thank you, thank you. See, Jack, see, when we finish our day, we will come Make big and jar. we'll make one and we'll give one. It's okay, shukran. Shukran. Thank you very much. Bác thấy hai đứa là người ngoại quốc mà với lại là rất là nhiệt tình đó thì bác đã biếu cho một cái gói dưa mang về để ăn thử. Okay, rất là nhiệt tình và nồng ấm đúng không? Nói đưa tiền cho bác nhưng bác không muốn nhận, rồi đó là cầm về để ăn thử, lần sau mua rồi trả tiền. Shukran, shukran, thank you. We go. Wow. Name? Can you show name? Yes. الوردة الممتازة. But he's famous with Abdul Basit. Yes. Quán này là If you cực come kỳ here- nổi tiếng. Nó cực kỳ nổi tiếng luôn, là rất là nhiều khách trung thành ở đây để quay lại mua. If you come here at Ramadan, never ever you can't buy because too busy. Ramadan là không thể chen chân mà mua được luôn, là tại vì rất là đông người và rất là nhiều người đặt mua ở đây. See? He wanna take video. Hello uncle. Assalamu alaikum. Salam alaikum. منورين مصر Welcome to Egypt. Yes. عباسي حمية تحيا على صدرك He's cameraman. Yeah. انتم منورين مصر Thank you. Welcome. Thank you so much. Shukran. Shukran. Dễ thương. It's very friendly, yeah? Yes. So like I'm from here. Yeah. Every single one like me here. Yeah. And Baba like me. Papa very tall. Like papa, like daughter. Papa like daughter. $74. Cheaper than Oh me. my god. Cheaper than 74 đồng. Wow, very Đồng cheap. là còn 35.000. Cho 1 ký gà. Is it welcome? Shukran. Yes. 110 pounds. 110 baht. They are different. It's from farm. Nếu là có gà công nghiệp và gà ta. Thank you. Thank you. Shukran. Rất là rẻ các bạn ạ. Có 30 mấy nghìn và Mấy ngàn một ký. 1 ký gà như vậy các bạn. Mình có thịt Cái gì dê đây? hay là it's cow or It's lamb. lamb? Lamb. Thịt cừu à? Thịt cừu. Thịt cừu. Dạ. Thịt cừu người ta bưng ở đây này, để tí người ta bán này các bạn. Khi mà tí nữa bán This giờ is bán người ta fresh sẽ bỏ one, ra huh? người ta Yes, cắt. fresh one. How much for 1 kilo? Rib eye, 4,030 pounds. Assalamu alaikum. 400? Yes, 400. How are you? How are you? كيف اخبارك؟ تمام؟ خبرك Yeah. Hi. Jake, he invite you to drink tea. I'm okay, thank you. I'm okay. Shukran. Next time. Now I go. Next time, okay? Thank you. 1 ký thịt cừu là 430 đồng. 430 đồng là đi Là cỡ tầm 200.000. Quá rẻ. Việt Nam mình mua thịt cừu ở siêu thị là cái gì cũng phải 500 mấy, 400 mấy. rẻ đúng không? Mà không có nữa nhá, chỉ có những cái siêu thị nước ngoài thôi nhá, nhập khẩu thôi, có nghĩa là chuyên nhập khẩu mới có thịt cừu. Mà toàn mua thịt cừu đông lạnh nữa, không có mua thịt cừu tươi nữa.
quá trời là rẻ. Ôi đây của quán mì này. Ô. Assalamualaikum. Ya tadi sawar. Can I see? Ok. Chỗ này là cái cửa hàng bánh mì này. Ô. Ê, Ada. Bye. Now, yes. We buy, we carry home breakfast tomorrow. Cửa quán bánh mì này các bạn, người ta xong người ta sẽ để trong lò này. Oh, ok, I buy one. Vợ vừa mới nói là mua cái này để đem về. Nhưng mà nó nói là nhà papa ở gần đây, lát nữa mình quay lại mình ghé cho mình mua đi về. Không xách theo nặng. Okay, we can buy something for him. Buy some sweet for him. First to eat, after that Okay. Buy later. Ok. I will buy later, ok. Cái phố ở trong này á, mình hồi xưa mình cũng có đi 2 lần. See? See? If you try it here, it's delicious one. It's delicious. The sausage. The food, local food. Egyptian sausage. But the next time, we will try it. Hello. Đây là một cái món ăn khá là ngon và gần nhà Donia thì từ trước giờ Donia là cũng hay ăn từ nhỏ ở đây đấy. Egyptian fried sausage. Yeah. It's stuffed rice with tomato, with chili, and some hard carbohydrate. What kind of meat here? What? For one person, 100. No, I mean what kind What of meat kind of here? meat? Meat. What kind of meat? Cow. Thịt bò. Its name Hamon. Wow. Hấp dẫn đấy các bạn. Hamwa. It's delicious. Có nội tạng kìa, người ta ăn nội tạng, có lưỡi đồ luôn, có lưỡi, có gan, có tim, có xúc xích vào trong kia. Đây, một phần ăn như thế này các bạn, nội tạng này, xúc xích này, và đây người ta sẽ cho vào trong cái bánh mì này đó. Nice one. I tried it before. Đấy. Yes. Có phổi này, rồi có tràng này, hay cái gì đấy, có xúc xích này các bạn, có dạ dày này. Đấy, thì người ta sẽ thái nhỏ ra và chiên cho nóng lên các bạn. Local market near Rất là hấp dẫn. Xong đó chuyển sang cái này. Để chỗ này chú ấy dán ở đây. Thơm dã man nhờ. Ăn kèm cả sốt. Ok. We buy one try. Now? Take one and try. We go on the street to try. Bây giờ mình sẽ gọi là mua một cái suất phần ở đây nhá các bạn nhé. Thì phải nhìn ngửi mùi rất là thơm và ngon. Thì mình sẽ mua vào đây thì đến một chỗ khác kiểu ăn nhá. Tại vì chỗ này người ta chỉ bán thôi, người ta không có chỗ ăn ở đây. Giáp không thể cưỡng lại cái mùi thơm ở đây. Nhìn hấp dẫn đúng không các bạn? Hồi trước mà vợ có ăn thử cái món này rồi, nhưng mà nó ở một cái nơi khác mà Donia giới thiệu là ở đây cực kỳ ngon, nên ăn thử. Mình sẽ kêu một phần ra để mình ăn thử. Thì Donia là cũng là người sinh ra ở gọi là khu này các bạn, nên là những cái món ngon trong cái khu vực là Donia đều biết hết. Đấy, và tất nhiên là các bạn thấy là những người dân xung quanh đây là người ta cực kỳ là thân thiện.
ai cũng kiểu thấy máy quay và người ta vào trong này, người ta kiểu là muốn lên video cùng ấy. Hello, assalamu alaikum. Nhưng mà có điều thì người dân thân thiện, nhưng mà chính quyền thì người ta cũng kiểu như là hơi khắt khe về cái việc quay ấy. Thì các bạn đi vào thấy vào trong metro cũng vậy, mình không được phép quay. Và nếu mà kiểu như là quân đội, cảnh sát mà thấy thì người ta sẽ gọi là tịch thu cả máy quay của mình luôn ấy. Thì Donia cũng dặn mình như vậy. Đồ ăn chắc là sắp tới rồi đấy. Chắc phần của mình đang làm đây này cho cả mọi người xem. Quay rồi. It now make me hungry. Yes, is there your son? What is soup right? Sao à? Sao ăn à? Đây trong này là súp bò. Súp bò thơm hẳn mùi bò các bạn. Súp bì nè. Thơm. Rất là thơm mùi bò các bạn ạ. Người ta phải lọc qua cho hết cái kiểu như là cái cặn này. Cái mùi nó thơm nhã man này. Shukran. Ok, shukran. Thank you so much. Nhận được cái túi ăn nè. Cảm ơn. Assalamualaikum. First time. Okay. Sao bác sĩ? لما تيجي اقول لها مش موجود. ايوه Bắp nhỏ các bạn ạ. Thì đây là như là một cái gọi là những cái rau kiểu như hơi loại một tí đấy, thì nó sẽ giá sẽ rẻ hơn. Chú rất thân thiện. Những cái rau rau loại thì sẽ rẻ hơn và mọi người sẽ đến đây để mua. See, you remember our green soup? Yeah. So here is cheaper, right? Yes. Shukran. Shukran. Shukran, shukran. You know what is this? It's by Egyptian way, bagur. Bagun. It's first oven. Oh, one. Before every single woman and prepare cook by this. By cooking. Yes. By cooking, boiled water, everything is fine. Bạn ấy nói là đây là cái kiểu như là cái đồ dùng mà để mọi người nấu nướng cho những cái phụ nữ mà nấu cơm và nấu nước thời xưa ấy các bạn. Thank you. Thank you. Shukran. He's old one. Fix it the bagur. Yes. Okay. Đấy thì các bạn thấy đây là các chú đây đang hút shisha này. Shisha. Mọi nhà, mọi ngóc ngách thì mình đi đây để mọi người đều hút shisha các bạn ạ. Saloon. You know saloon? Very strong. And قوي راجل قوي. Ai Cập cũng là cái nôi của shisha trên thế giới các bạn ạ. Nên là đấy là một cái văn hóa truyền thống này rất là lâu đời rồi. Và shisha đây là cũng rất là ngon các bạn ạ. Để can I try? Vừa mới hỏi là chú hút shisha cái loại mùi vị như thế nào? Saloon là một trong những cái loại mùi vị mà nặng nhất
nặng nhất và khó hút nhất, giống như cái mùi của thuốc lá mà nó nặng hơn mùi thuốc lá, giống mùi xì gà. Thì chủ là ai mà quen thuộc rồi ở đây thì người ta sẽ hút cái mùi saloon. Để nghe cái mùi saloon là cái gì? Hồi xưa mình ở đây là mình nghe cái mùi saloon là mình sợ Nặng quá. cực kỳ luôn. À, bỏ thêm vào. Bây giờ mình sẽ thử cái shisha ở đây các bạn nhé. Đấy, một cái văn hóa mà hút shisha rất là lâu đời ở Ai Cập đây các bạn. Bạn ấy nói là cái gì? Tôi sẽ làm tất cả mọi thứ phục vụ cho có rất là nhiều loại mùi vị, xoài bạc hà rất là nhiều loại, nhưng mà chú lại thích nhất là cái mùi saloon. Kiểu giống như một cái thói quen á, là những người mà thích hút thuốc lá thì người ở đây á, người ta cũng có một cái thói quen là người ta hay ngậm cái gọi là cái đầu hút của shisha, mà người ta sẽ ngậm hút liên tục. Bây giờ mình sẽ thử cái vị saloon saloon của chú. Bravo. جامد Haymut. Don't forget your hand. Nói chung là cái lửa nó chưa tới các bạn, mình phải hít thật sâu vào, nhưng mà cái vị này thì nó giống kiểu vị hơi thuốc lá một tí các bạn ạ. Đấy, nhưng mà đấy nhìn qua cái này đấy các bạn thấy là một cái phong cách rất là làng quê và bản địa ở đây. Ok, shukran. ألف شكر ألف شكر يا رجالة. Shukran. هذا لحمة جملي. جملي. See, he sell camel meat. Cảm ơn. Đây là một cái tiệm bán thịt lạc đà. السلام عليكم. Salam alaikum. Assalamu alaikum. See, 360 pounds. Only Whole, 660 pounds. 1 kilo. 1 kilo. And see, shredded, 320 pounds. Những cái gì mà thông tin trước đây mà mình tới Ai Cập làm nào là toàn người dân không thân thiện này, người dân chặt chém này, rồi thế này thế kia này, nhưng mà đúng bản thân mình tới đây thì đúng ở đâu cũng vậy các bạn ạ. Nhiều khi là cũng không nên gọi là xem theo một hướng các bạn nhé. Đấy, thì hôm nay thì các bạn thấy là qua cái tập này đây thì các bạn thấy là người dân rất là thân thiện đúng không? Đấy, một cái khu phố trong thủ đô Cairo mà thời xưa trước khi là có những cái khu mà mới là khu toàn nhà gọi là nhà chọc trời, nhà cao tầng, thì mọi người sẽ tập trung sống hết ở đây. Assalamu alaikum. Egypt. Hả? Egypt. Vietnamese. Egypt, Vietnamese. Mình vào làm Vietnamese video. Một con lạc đà nguyên á 40.000 thôi. Một con lạc đà là 40.000 là bao nhiêu tiền? 20 triệu. 20 triệu của một con lạc đà nguyên. Là rẻ hơn á. Lúc nãy nếu như mà mua lẻ là mình tính ra một con là 400 kg. Mà 400 kg mà với lại là 1 kg lạc đà mà 320 pound, là có nghĩa là mình sẽ mua một con lạc đà như vậy là phải 128.000 pound, là nhân 3 lần lên nếu như mua thịt không. Mà nếu như mình mua nguyên con thì nó sẽ 1/3 thôi. Nó rẻ hơn nhiều. Hello. يا وجهي انت اللي لبستني بعقلتك ماليش دعوه. تعالى صور العراق دول. Shukran. لا يا جدع انت Không giống nhiều nước khác các bạn ạ. Nhiều nước khác mình đến những cái chỗ nào mà đông người ấy thì mọi người Mr. Zan make Egyptian falafel. I will show you video for him. I'm okay. I'm fine. How are you? What's your name, my friend? My name is Zap. Zap. انا عايزه اتصور. Okay, nice to meet you. انا اتصور. هناكل ونرجع نصور تاني هنرجع هنا تاني. Mình vừa đang định nói cái gì nhỉ? Quên mất rồi. Where are you from? I'm from Vietnam. Yeah.
Đây một loại bánh mì bán đường cho một kiểu bán ăn vặt cho mọi người này. Đồ ăn vặt khoai tây với cà chua này. Chanh luộc cái rau này. Hello. Đi trong những con phố này mình thấy kiểu như là đắm chìm bởi những cái nét sinh hoạt của mọi người vậy các bạn. Mọi cái kiểu cách sinh hoạt, ăn uống, đi lại là mình cũng rất là lạ. Tuy là cũng đi nhiều chỗ rồi, ví dụ như là nhiều nước rồi, nhưng mà đúng là Ai Cập nó luôn mang một cái vẻ nét gì là rất là riêng mà mình từ trước giờ mình chưa giờ mình trải nghiệm qua cả các bạn ạ. Bây giờ đói quá các bạn ơi. Giờ chắc là mình phải đi lấy thêm cái đồ ăn kia và đi tìm thêm một cái món ăn gì đấy để có thể là ăn thôi. Đói kinh khủng ấy. Bây giờ 6 giờ chiều thì giờ Việt Nam mình là 10 giờ tối rồi các bạn. Không biết Thảo cảm nhận sao về cái đi mà mình đang đi ở trong cái phố mà Âu Cairo như thế này? Thảo đã từng tới phố Âu Cairo 2 lần rồi và cái gọi là cái ấn tượng của Thảo về cái Âu Cairo lúc trước á, nó không có đẹp đẽ lắm. Tại vì khi mà mình về thăm cái phố này á, lúc trước cách đây cũng phải một lần đầu tiên á, khi mà mình đi du lịch á, thì cách đây cũng phải gần 10 năm rồi á, thì mình bị móc túi. Mình bị móc túi tại chính phố Âu Cairo luôn. Lát nữa mình sẽ đi vào một cái nhà thờ, mình sẽ chỉ cho Giáp một cái nhà thờ nổi tiếng ở đây, một cái phố cổ ở đây. Thì ngay tại ở đó là mình bị mất túi, nên mình không có ấn tượng gì tốt lắm. Nhưng mà đây là lần thứ 3 mình quay lại á, thì đi cùng với Donia và Ahmed á, thì có những người bản địa rất là dễ thương ở đây. Thì mình lại nhìn ra một cái mặt khác là gì, người dân Cairo ở đây á, người ở trong cái khu này á vẫn rất là thân thiện và rất là dễ thương. Đi đường ai cũng kiểu như là chào đón niềm nở rồi đúng rồi. Mua đồ còn tặng cả đồ luôn, không cả lấy tiền. Everyone is here very friendly. Yeah. Nhưng mà ở đây á, thì nhìn nhà cửa nó sẽ cũ kỹ hơn và cực kỳ cổ. Nhìn rất là cổ và rất là cũ mà rất là tàn luôn á mọi người. Thì người dân ở đây nó có cuộc sống cũng khá là mình thấy hơi khó khăn một chút, nhưng mà ai cũng niềm nở, ai cũng vui vẻ nên rất ok. Thấy ngạc nhiên một chút về một cái mặt khác của Âu Cairo. Thảo đã ở đây hơn năm trời như vậy, gần 2 năm như vậy mà vẫn có là lần này đi về lại có một cái góc nhìn khác các bạn ạ. Đấy thì luôn luôn là phải làm sao để tạo cho mình nhiều cái góc nhìn khác nhau, đa chiều khác nhau thì mình mới đánh giá được đúng một cái vấn đề gì đấy các bạn nhé. Ok. Đây cái tường thành. Đây là cái thành cổ của Âu Cairo. Lát nữa mình sẽ dẫn Giáp vào đây để nhìn và thăm. Kiểu thành cổ như thời vua chúa thời xưa đây đúng không? Đúng rồi. Đây thử. Assalamu alaikum. What is that? Barbecue. Barbecue. Thảo có thể đi vào trong này xem là mọi người đang bán cái gì nhỉ? Assalamu alaikum. Barbecue. Người ta bán barbecue bên kia. Barbecue. كمونة تعال خد مشهد عشان Inshallah. Nhiều loại thịt khác nhau. Thịt gà, barbecue. This is Chicken. Beef. This is hawash. Hawash. This is kofta. Kofta. Beef. Cow. جاموسة ولا بقرة؟ لا بقري. Cow. Yeah. Thịt bò. Kofta, thịt bò. Barbecue bán. It's hawash. Maybe next time we'll make it at home. Chắc là bây giờ chỗ này vừa nãy mình cũng mua cái kia rồi, chắc là bây giờ cái này chỉ nhìn qua thôi. Next time we come back. Okay? We try. ماشي. Shukran. Thank you. انت كل ده بتصور. Shukran. Đi vào hỏi nhưng mà không mua, mọi người rất là niềm nở đúng không Thảo? Dễ thương. Đi vào nhiều chỗ mà khó tính là nếu mà không gọi là
không Với mua cái kinh nghiệm của mình và với cái gọi là cái gì ta, những cái ấn tượng cũ của mình á, thì người ta cũng không có thân thiện lắm đâu. Thật ra rất là khó tính người dân cũ. Where are you from? Việt Nam. Oh, welcome. Thank The first you. time in Egypt? No, third time. Shukran. Ở ấn tượng của mình á, thì người dân ở đây cũng khá là khó tính á, rất là khó, nhưng mà bây giờ thì mình lại thấy là nó vui vẻ niềm nở hơn nhiều. Dạ. Cái Chắc thành cổ tâm này. lý bữa này là có em bé gấu rồi nên là nhiều khi tâm lý vui vẻ hơn, nhìn ai cũng vui vẻ đúng không? Ok. Wow, nhìn cái thành cổ này. Ôi, Trộm vía cho bé gấu. ôi nhìn Đây cái là thành cái cổ thành này. cổ. Đi vào đây là mình phải mua vé. Gate to Old Egypt. It's about 1 to 2. Get Yeah. to Old Egypt here. Yes. Đây là một cái cổng tường thành mà thời cổ mà nếu mà đi vào Old Egypt là sẽ Old Cairo, Old Egypt là sẽ vào đường này các bạn. Kiểu như là đại nội ở Huế vậy á. Đi trước đây. صورنا له خطيب توقف جنبي يعني ينفع؟ صوروا له Đây là quán nước cam ép. Đẹp quá. Orange for hả? Four. After lunch. After lunch. Yes. We can bring هنا some. شوية. لا all the time Ok, theo one first. Hoa quả ở đây là rất là ở Ai Cập ấy rất là tươi và ngon, từ nho này cho đến những cái loại hoa quả khác ấy, ăn ngon lắm mà rẻ nữa. Tí mình cùng thử xem là một cái ly nước cam này bao nhiêu tiền đấy các bạn nhé. Mình đoán chắc tầm bao nhiêu đồng nhỉ? Cùng lắm là 20 đồng thôi, 20 đồng tầm 10.000 tiền của mình là cùng thôi. ربنا يهديك كم عندي لو عديت من هنا تاني ولا How much for this one? انت عندك كاميرا هند برضو؟ خلاص احنا كده من هنا، هم قاعدين معانا كذا يوم. من الحسنية. من فين؟ Đây một ly nước cam đây các bạn. انت من هنا؟ Rất là ngon luôn, ngọt và ngon tươi. Wow, ngài cho Thảo. Fresh à? كام يا بل لا الله ابدا يبارك الله يبارك لا Ngon quá. ابدا الله يبارك لا مش هينفع صدقني. لا مش هينفع صدقني. Hả? You wanna invite you but Ahmed no I wanna. It's delicious yes. Yeah, delicious. حلو جدا. تسلم ايدك. Hello Gator. حلو جدا. Hello Gator. Chú lại muốn gửi miễn phí nhưng mà Ahmed sẽ trả tiền. Đấy, đây. Chú Shukran. شكرا rất là nhiệt tình đúng không? لا اما اكل هاجي احنا مروحين وين. Sao mà? يلا. Dạ là. Chiều đây mọi người cũng đang đứng dần ra phố này. Mọi người chơi. Mọi người Thảo tập trung đi đường đi, không là ngã đấy. Xe cộ nhiều. Ở bên này xe người ta đi nhanh lắm. Đi. Người ta không đi kiểu như là nhường đường đâu. Thảo còn bức ảnh chụp ở đây. Thế à? How many I years still have a of this? picture. I still have a picture Yes. taken here. Yes. We take a Can we picture? Yes. Cái tường thành này xây dựng là cái gì từ năm 358 hay 365 trước công nguyên. Wow. Kinh khủng. Gần thế. 2.000 năm rồi cơ. Ở đây là có những cái bức ảnh thời trước mà thời buôn giao thương thời trước này. Bức ảnh này là từ năm 1837. Hôm nay bọn mình đứng giữa cái Cực tường kỳ thành rất là lâu lịch rồi. sử. Bởi vậy mới gọi là Old Cairo. Cực kỳ lịch sử. Bên trong cái tường thành cổ của Cairo này, đây các bạn thấy là người ta cũng đang làm một cái gọi là khách sạn sắp tới này. Người ta đang làm khách sạn đây này. Đấy. Bạn thấy đây là công trình người ta ghi rõ đây này đó. هيبقى منظره جامد.
Đấy, thời xưa mà hàng ngàn năm trước là người ta sẽ sinh hoạt trong đây, kiểu như là giao thương buôn bán vậy các bạn. Mà hiện nay thì di tích lịch sử chỉ còn cái tường thành bên ngoài thôi. Thì trong này Không, còn nguyên cả cái phố cổ ở trong này là. còn phố cổ luôn cả. Nhưng mà vấn đề ở chỗ là đây có xây dựng một cái khách sạn, một cái nhà hàng mới á, thì nó cảm giác là mình một cái địa điểm di tích lịch sử nhưng mà bây giờ nó đã bị phá nát rồi, tại vì những cái hiện đại bắt đầu xây dựng lên đó, hơi tiếc một chút. Rồi thì mỗi nơi người ta áp dụng một cái quy luật riêng thì mình cũng chấp nhận thôi. Ở trong này đẹp nhờ Thảo nhờ. Đúng rồi. Những cái tường thành mà bao nhiêu gần 2.000 năm nay mà nhìn nó vẫn kiểu kiên cố như vậy nhá. Đây là cái nơi mà Thảo đã experience bị móc túi. Vì ở đây á, là giống như một cái địa điểm du lịch vậy đó. Ở đây giống như một cái địa điểm rất là nổi tiếng, rất là du lịch. Thì khi mà đi vào đây á, hồi trước cách đây mà gần 10 năm trước là mình đã đi du lịch ở đây một lần rồi cùng với lại người thân của mình. Thì mình bị móc túi ở đây nên mình không có ấn tượng tốt về Âu Cairo lắm. Nhưng mà lần này thì lại khác. Trong này có rất là nhiều cái nhà cổ mà rất là đẹp, rất là nguy nga, giống như là một cái chỗ mà để những cái thương lái và nơi mà giống như cung điện hoàng gia hồi xưa vậy mọi người. Đẹp lắm. Bộ trang phục cho những người phụ nữ múa bụng, những bộ trang phục rất là đặc sắc, rất là sặc sỡ để người truyền thống người Ai Cập ở đây rất là thích những cái màn trình diễn múa bụng eo. Ở đây bán hả? Ôi trong này nhìn còn cổ hơn này nhờ. Cái phố này dài lắm, nó nguyên cả tường thành bao quanh này nè. To lắm. Shukran, come back later. يلا Bánh ngọt các bạn. Yes, that's the thing I'm thinking. Ôi nhìn và đúng rồi, vào trong đây mới thấy là cổ kính này. restaurant next of all Ok. Đây cũng bán rất là nhiều đồ quà lưu niệm á, tại vì cái phố này rất là nhiều khách du lịch tới để thăm á, nên người dân ở đây người ta có một cái nghề để mà mưu sinh nữa là người ta bán những cái quà lưu niệm và những cái đồ handmade á, theo kiểu mà Ai Cập. So this one is new one or old one? No, old one. Old one. All of Peldic old. Ok. Cái này cũng là một cái nhà cổ các bạn ạ. Yes. Hiểu không? Desi is di per mama. Ai filas di per mama filas. Dạ. Quay bán đồ lưu niệm cổ. Yes. Souvenir. Cổ kính nhỉ? Cẩn thận. Trang sức ở bên này người ta rất là chuộng đồ bằng vàng và đồ bằng đồng nhá. Trang sức và đồ mà trang trí ở nhà cửa người ta rất cực kỳ thích bằng vàng và bằng đồng. Đẹp nhờ. Đẹp. Đồ handmade nè. Cute, so cute. Mình nghĩ đây là những cái món quà đặc biệt mình có thể mang về Việt Nam. Cũng có thể là bọn mình sẽ đi, tại vì bọn mình vẫn phải chọn ngày cuối ở Ai Cập bọn mình mới đi mua những cái đồ để có thể là mang về lưu niệm để tặng cho anh chị cô chú mà mua bò khô ấy. Đấy, thì hiện nay vẫn còn vẫn còn những cái gọi là quà lưu niệm bọn mình mua từ Thái Lan về nhá. Thì anh em đừng quên là đặt bò khô qua số Zalo là 0378 154 335 để có thể ủng hộ mình và Thảo có thêm kinh phí đi khám phá khắp mọi nơi trên thế giới, cũng như là để nhận những cái món quà từ Thái Lan bọn mình gửi về nhá. Đây
Đây là một chú là kiểu như là họa sĩ này. Chú vẽ những cái chân dung ở trên đây để có thể cho khách ai muốn thì đến. Đây, dường như là chính bây giờ đây mình đang bước vào cái trung tâm của gọi là Âu Cairo rồi các bạn. Thì các bạn thấy là những cái tòa nhà đây là rất là đẹp. Và nhìn người ta trang trí ở đây đúng là trời ơi, quá tuyệt vời các bạn này. Những cái bao nhiêu niềm ước mơ mong muốn là từ thời nhỏ. Hay là trước đây thì các bạn có thể thấy là đấy, cái khung cảnh này mình đã thấy ở đâu đó rồi, nhưng mà thực ra là đã thấy trong tivi các bạn ạ. Và trong những cái gọi là khi mà mình đọc sách mình có thể là tưởng tượng ra đấy các bạn. Thì bây giờ đây là Donia đang muốn mình là thử một cái loại rút là rất là truyền thống của người Ai Cập. Và đằng sau đây thì bây giờ mình sẽ gọi đợi các bạn ấy mua cho ít đồ để có thể là thưởng thức nha các bạn nhé. Donia giới thiệu những cái thức uống mà truyền thống của người Ai Cập. Ở đây mình thấy là có nhiều loại nước trái cây khác nhau, ví dụ như chanh dây này, xoài này, cam này, táo này, dưa lê này, nước mía. Ok. It's a little bit sour but it's delicious. Yalla ya Ahmed. Đây là món gì, gọi là nước gì? What is the name? It's by Egyptian way, Tamr Hindi. Tamr Hindi. By explain Indian date. Indian date. Mình chưa biết là làm từ nước gì cả. But what is fruit making? It's name Tamr Hindi or Indian date. Is making. Oh. Mình ăn thử thì thấy là I will show you right now. I will show you. mình thấy uống thử thì thấy là nó giống là vị me các bạn. See, like green beans. Delicious. Yes? Thảo sẽ dùng uống thử cái nước này như thế nào. Nước me. Nước me đúng không? I know. It's tamarind. Yes. Before you drink it. Yeah. At Doki. I remember. Có nghĩa là cái nước này mình đã thử rồi. Ở Doki là cái khu mà mình sinh sống ở lúc trước á, mình có thử cái món nước này rồi. Là nước me nhưng mà nó trộn thêm giống như mật ong rồi kiểu honey rồi á. Nhưng mà đúng là đây là một cái thức uống giải nhiệt tốt, thanh mát và chua chua ngọt ngọt. Cái kiểu mà đi mà trời mà nắng nóng như vậy thì uống một ly này thật là đã. What is the name? This crepe, chicken, and the cheese, and tomatoes, and the berry. Bánh crepe người Ai Cập. Ok. Ở trong này là có phô mai rồi mình có thể bỏ thêm cái nhân thịt vào, ví dụ như thịt gà hoặc là ấy, người ta ép lại xong rồi nó sẽ ra từng miếng vậy nè. Rau hành nè. Lát nữa sẽ quay lại thử. Đây, thịt gà này, đó, thịt gà. Halua. Đấy, trong này cũng có những cái vị thịt này. Pasta. And the meat. Ok. Same like lasagna. Lasagna. Yeah. Shukran. We'll come back. Đây, cái quán hàng lưu niệm này. Đó. Bán đồ này. Trong cái phố này có một cái phố gọi là cái phố ngồi hút shisha rất là hay. Chắc là để cho Giác trải nghiệm tối nay. Ngồi trong một cái thành phố cổ và hút shisha. Vì là thành phố shisha nên có rất là nhiều bình shisha. Nhiều không? Nhiều. Đây toàn bán bình shisha. Đẹp nhờ, đúng là nhìn ảo diệu thật đấy. Tối lên đèn nó sẽ đẹp hơn nữa. Hà Nội thì có phố cổ đây, phố cổ Hà Nội thì đây là phố cổ của Ai Cập đây các bạn nhé. Bên này cũng là rất là nhiều shisha. Hello. Khi mà quay phim ai cũng niềm nở, có thể là chào mình rất là thân thiện.
các bạn mình đi sáng cho em. Hồi xưa lúc mà cái quà lưu niệm mà Thảo mang từ Ai Cập về là một bình shisha, một cái bình shisha mini, dễ thương. Tại vì nó quá là đặc trưng ở Ai Cập đúng không? Đúng rồi. Ê quá. Mình đã tới một cái cửa hàng là bọn mình có thể là ăn uống thôi các bạn. Hiện nay là bây giờ là cũng khá là đói ở đây. Không biết là Donia sẽ dẫn mình vào cái quán nào đây thì giờ cứ phải thử đợi một lát đó các bạn. We go. Đây là cái quán mình sẽ ăn này các bạn, thì cũng khá là cổ đấy. Nè, đi vào nhà hàng cũng phải kiểm tra, đi qua một cái cổng scan. Nhiều khi là có nổ gì đúng không? Salam alaikum. Assalamu alaikum. How are you? Wow, cái mùi rất là thơm. Thơm nhỉ? Bước vào nhiều đèn rất là đẹp mà cái mùi nó rất là đặc trưng luôn á. Thơm đó. Thơm nhỉ? Hello. Đây. Rất là cổ kính đúng không Thảo nhỉ? Handmade này. Phố cổ mà. Đục đẽo bằng cái. Which floor we go? Fourth floor. Ok. Là mình bước lên, ở đây là đang là sân thượng và đây là cái gian chính của nhà hàng. Wow. Wow. Cũng có rất nhiều khách ở đây. Là một Nice one. Rất là đẹp hả? đẹp nhỉ? View ra ngoài kia kìa. Thử hỏi xem là ngồi ngoài được không? We can sit outside now. Okay? Okay. Okay. Nice to meet you. Hello, how are you? Here, ok. Ok các bạn ạ, mình sẽ ngồi bên ngoài đây. Wow, Wow, ngồi lên trên này quá được đẹp thấy nhỉ? này. Trời quá là Nhìn đẹp. thấy toàn view luôn. Đây các bạn nhìn thấy đấy. Rồi. Đẹp So thế. cute. Nhưng mà trên này rất là nhiều cái nhà người ta kiểu như là người ta phá hỏng tầng này các bạn. Ở dưới này có một cái nhà hàng đây này. We can see. Trời ơi, I think the weather is not quá so đã bad. các bạn ơi. Wow. It's Rosa Mama. Rosa Mama. Thì trước khi mà để mà thưởng thức cái bữa tiệc đây thì mình cũng xin quảng cáo chút là đây. Thì đây là bò khô nhà mình làm nhá. Thì hiện tại mình với Thảo vẫn bán là online. Thì đây là cái sản phẩm là nửa ký các bạn nhé. Nếu anh em nào mà có thể là muốn mua thì ủng hộ của mình thì có thể gọi liên lạc qua Zalo là bao nhiêu Thảo nhỉ? 0378 154 335 hoặc là có thể là lên trực tiếp tại TikTok Shop tại Lê Khả Giáp nha. Rồi. Thì hàng sẽ giao trên toàn quốc nha các bạn nhé. Rồi, thì bây giờ đây cho các bạn xem qua cái bữa tối của mình hôm nay. Đây rất là nhiều món và đặc biệt là ngồi trên cái không gian nhà cổ ở gọi là khu Âu Cairo này đúng không? Đúng rồi. Thì không biết là Thảo đã ăn nhiều nơi rồi nhưng mà khi mà đã ngồi ăn ở đây thì Thảo cảm nhận sao nhỉ? Thứ nhất là mình cũng đã trải nghiệm rất là nhiều món của Ai Cập và đặc biệt là mình đã sinh sống ở đây là được 1 năm rưỡi tới gần 2 năm thì mình cũng trải nghiệm qua những cái món ăn truyền thống và những cái món ăn đặc trưng của người Ai Cập thì đây là những cái món mà tối nay mình
muốn chiêu đãi cho bạn bè và muốn giới thiệu cho giáo về cái ẩm thực của người Ai Cập là như thế nào. Thì đây là những cái món mà rất cực kỳ đặc sắc, cực kỳ truyền thống luôn. Và nó hầu như là không thể thiếu, một vài món là không thể thiếu trong bữa ăn hàng ngày của người Ai Cập. Ví dụ là món gì? Ví dụ như những cái món lạnh đi, là có meze chẳng hạn, hummus, hoặc là bisara. It's made from bean and cheese. No, just bean, garlic, onion, a little bit green. Ok. Cái này là món cũng là một món lạnh, ai ăn kèm với lại bánh mì, nhưng mà nó Thảo, làm từ green bean. Nhưng mà Thảo có thể giới thiệu qua tiếng Việt được không? Tại vì nhiều khi khán giả không biết tiếng Anh ấy, thì cái bean có nghĩa là đậu đúng không? Đúng rồi. Làm từ đậu. Là làm từ một cái loại đậu xanh, thì ở trong này là có tỏi này, hành này, dầu ô liu này, và người ta sẽ xay nhuyễn ra, người ta sẽ ngâm đậu và người ta sẽ xay nhuyễn ra. Và món này cực kỳ là ăn rất là gọi như là ăn khai vị, thì ăn cùng với bánh mì. Và với lại cái loại bánh mì của người Egypt, của người Ai Cập. Và cái món lạnh thứ hai á, thì trong cái món khai vị á, đó sẽ là hummus. Hummus thì nó là sẽ làm từ hạt đậu gà. Hạt đậu gà thì cũng là một cái món rất là giàu dinh dưỡng dành cho những người ăn chay, và đặc biệt là những người mà ở khu vực mà Địa Trung Hải, thì cái món này thì không thể thiếu luôn. It's very good. Yeah, I like it. Đây, và cái món này nó cũng nhìn nó rất là lạ, không biết là món gì đây. Này, đó, các bạn thấy là nhìn mình bên ngoài là trắng trắng này. Roast mama. Make from rice and milk and butter and full cream. Ok. Là một cái món cơm truyền thống, nó nấu cùng với lại sữa, kem sữa. Trong này là có rất là nhiều bơ, rất là nhiều kem sữa, và nấu giống như kiểu nó gần như là cháo. Bây giờ nhìn có lẽ là nhìn rất là món nào cũng rất là ngon các bạn ạ. Nhưng mà thôi thì bây giờ là mình sẽ vừa ăn vừa nói chuyện nha các bạn nhé. Thì anh chị em bảo là đấy, cứ vừa ăn vừa nói nó nhồm nhoàm như vậy là mất lịch sự đúng không? Thì nếu mà nói xong, giới thiệu xong có khi là cơm nó nguội hết rồi, nên là mình bao giờ mình đi du lịch khám phá cũng vậy các bạn ạ. Phải vừa ăn vừa nói. Mình đi du lịch gọi là du lịch mà đơn giản thuần túy mà các bạn, không phải là gọi là sang chảnh ca sĩ đi, còn phải là giữ kẽ đúng không? Mình là đúng dân dã thôi. Ok, thì giờ mình mời tất cả các bạn cùng ăn nhé. Dạ. Cái món này là món oxtail, là làm từ đuôi bò hầm với lại khoai tây, cực kỳ ngon. Món salad, món truyền thống mà mình muốn giới thiệu cho Giáp là ở đây. Đây là chim cút, cơm chim cút, là món này nướng rất là kỹ và rất là cầu kỳ để làm cái món ăn này. Đây là cái món ăn truyền thống và rất là đặc trưng của người Ai Cập. Nhìn ngon nha. Giàu dinh dưỡng và cực kỳ đặc sắc. Ăn cùng với cơm đúng không? And this one is the beef, right? Hala. Kebab hala, made from beef. Yes. And cái món này là thịt bò hầm. Kiểu người Ai Cập luôn, nó sẽ có rất là nhiều hành tây ở trong đó, và nó sẽ hầm nhừ ra, và nó có một cái vị mặn ngọt. Ok, let's try the rice. Mình bây giờ là đấy, cả chiều mọi người rất là đói rồi, giờ cứ phải vừa ăn vừa nói các bạn. Ngon không? Delicious one. Same like a kheer. Yes. But kheer is sweet. Yes. No, it's not sweet. Different. Nó giống cái gì hả Thảo? Cơm nhưng mà nấu rất là nhiều cam, rất là nhiều sữa ở trong. Nó ăn cái vị nó giống như là cháo á. Nó giống như là cháo nhưng mà béo rất là nhiều, tại vì rất là nhiều bơ, nhiều cam sữa. Cái món này mình đã từng ăn rồi, Mama đã nấu mình là giống như món quiche. Quiche là nấu từ cơm với lại sữa, nhưng mà nó loãng hơn và nó có vị ngọt chút. Cái này là mặn. Ăn mặn. It's so good. It's very good. Ăn tiếp đây. Eat. Eat, everyone eat. It's with saffron lemon. Saffron lemon. You cannot eat it? No, it's sour. You can eat this, maybe? Yes, I already have one. Plain rice? Yes, okay, we have. Good. Đây cái món cơm cũng khá là đặc trưng, là cơm trắng mà nấu cùng với lại là hoa saffron á, với lại là saffron chanh, lemon rice. và chanh, vỏ chanh. Lentil soup. Thử ăn đi, thử ăn món đấy xem sao. Là cái món súp này mình cũng rất là nhớ, tại vì nó rất là giàu dinh dưỡng, và mình là một người ăn ít nên thường mình ăn một cái bát súp này là sẽ vừa bụng. Súp này cực kỳ dinh dưỡng, nấu từ những cái hạt đậu á mọi người.
Thì hạt đậu lentil là một loại hạt đậu khá là dinh dưỡng. معلش يا ابراهيم استاذنك ممكن شوكه؟ Very good. Thử xé Đây miếng có. تعالى كل معانا. xé miếng gà chim cút này xem ăn ok không? Okay. Mà nhìn I'll mà take chim this. cút đây nhìn to nhờ đúng không? Chim cút hả? Có phải là chim cút hay con gì? Chim cút. Cầm tay xé luôn này. À, cái chim này nó nướng nhưng mà ở trong á là nó sẽ moi ra, xong rồi người ta sẽ stuff, người ta sẽ nhét cơm vào đây để nướng cùng. Nhìn ngon Là nhá. để mình ăn thử. Món này mình muốn giới thiệu cho Giáp nhiều hơn. Thực sự các bạn ạ, đấy, hôm nay là mình kiểu như là phải để Thảo ăn trước các bạn. Hôm nay là Thảo cũng đi một cái hành trình rất là xa và dài rồi nên là cũng đói, mà bà bầu thì nhiều khi đói là cũng không được tốt cho lắm. Cả ngày hôm nay là ăn được một bữa buổi sáng thôi. See? Very very delicious dish Yeah. here. Nha. Better than hotels. Và cảm ơn Dunia rất là nhiều với lại Ahmed, tại vì Ahmed và Dunia đã chỉ cho mình một cái quán cực kỳ truyền thống về đồ ẩm thực của người Ai Cập. Mình đã từng ăn thử những cái món này rồi nhưng mà ở những cái nơi khác. Nhưng mà ở đây nó gom góp lại và Dunia nói là gì? Khẩu vị authentic của người Ai Cập ở đây rất là ngon. Và Dunia muốn mình trải nghiệm ở đây để nhìn toàn cảnh của Old Cairo và dùng bữa tối ở đây. Thank you very much to invite me here. Thank you. يلا ناكل. Đấy, và cái món trên bàn ăn trên này là rất là ngon rồi đúng không các bạn? Nhưng mà không thể nào thiếu được cái món mà vừa nãy là mình và tất cả mọi người đi trên đường mua được này. Đấy, thì bây giờ mình sẽ thử cái món mà Món ăn đường phố. món ăn đường phố kết hợp giữa ngồi với ăn món ăn ở nhà hàng rất là sang trọng ở Old Cairo đây các bạn. Đấy thì đây các bạn thấy này, những cái nội tạng của con bò đây. Qua một thời gian rồi nhưng mà vẫn rất là còn thơm nhá các bạn nhé. هوديهم لك. على ده؟ Mình chia sẻ nhỏ các bạn là đấy, khi mà mình mang thức ăn đường phố lên mấy bạn phục vụ cứ ngồi tủm tỉm cười thôi các bạn. على ده؟ فخليه يشيله حلو. Qua một thời gian rồi ăn vẫn rất là ngon các bạn nhé. Mùi vị như thế nào? Mùi bò rất là thơm trong miệng, Béo. béo, thơm, không quá mặn, nói chung là vị rất là vừa đủ. Nó ướp Không như cay. thế nào? Ướp như thế nào? Sao nhỉ, nói chung là nó cũng hơi ngọt ngọt một chút và hơi mặn mặn một chút, nhưng mà nói chung là mình thấy là khẩu hợp rất là vừa miệng đấy các bạn. Đây, nội tạng đây. Lưỡi. هاي وزع هون. Tôi xin lỗi các bạn này, từ người quản lý thì người ta bảo là hạn chế quay. Không mang đồ ăn ở ngoài vào. Only food rồi. Yes. Thôi các bạn không được chia sẻ cái cảm nhận cái này thêm rồi. Người chủ quán người ta bảo là người cất đi. Ngon các bạn ạ. Giáp chỉ phù hợp và ăn ở nơi đường phố thôi mọi người ạ. Chứ vào nhà hàng ngồi Kém ăn sang có dao luôn nĩa, nhìn kém sang. Jeb, try it. Dạ. Trong bỏ bộ dao nĩa With xuống fork. hả? You have fork? Yes. Ahmed is good. Very good. Any food with Ahmed is good. And this. Và các bạn, bây giờ mình cũng xin phép là ăn uống của mọi người đã nhá. Hẹn các bạn một lát nữa ở bên dưới kia mình sẽ đi dạo quanh một vòng ở Old Cairo nữa. Đây là bò khô nhà mình làm, đảm bảo về chất lượng, an toàn và giá cả phải chăng. Nếu ai có nhu cầu thì có thể là đặt hàng của mình qua số Zalo mình ghi bên dưới đây. Mình có thể giao hàng trên toàn quốc. Anh em đặt hàng ủng hộ mình nhá. Bò khô. Bò khô. Vừa nãy là khi mà đang ăn trên kia các bạn, khi mà mình quay một đoạn flycam ấy thì không biết là ai báo ấy, thì cảnh sát có tới trên quầy đấy và hỏi tại sao mình lại quay. Rồi nói chung là sau khi một hồi mình thuyết phục ấy là kiểu như là mình chỉ quay để quảng cáo cho, kiểu làm những cái hình ảnh đẹp nhất cho Ai Cập, cho tất cả mọi người cùng xem thôi. Thì lúc đấy là những cái anh cảnh sát anh ấy mới gọi là tha cho mình các bạn. Đấy, cái việc mà quay ở trong này, trong Ai Cập là rất là khó khăn. Cũng nhiều cái, cũng may là vẫn còn giữ được những cái dữ liệu mà vừa nãy mình quay đấy các bạn. Thì bây giờ đây mình sẽ đi dạo một vòng một chút ở cái phố cổ Ai Cập này, Cairo này cho các bạn cùng coi nhá. Đấy, tối nay rất nhiều đông người đến. Và ở đây đèn điện, ở đây các bạn thấy tối là đèn cũng sáng trưng lên đẹp hơn nữa các bạn ạ.
Nhưng mà chỗ này thì đúng là mình không dám quay một đoạn flycam chỗ này. Chỗ này là cái chỗ mà ngồi ở đây, ai mà uống kiểu uống nước hay là uống shisha thì có thể là ngồi đây uống này các bạn. Xung quanh là nghe những tiếng tụng kinh của trong nhà thờ đấy các bạn. Mình cảm tưởng như là đang đắm chìm trong những bộ phim cổ tích ở Trung Đông rồi các thứ thời nhỏ vậy các bạn. Mà khi mà vừa nãy mà mình lên kiểu như lên mấy người ta lên kiểm tra về cái dữ liệu quay ấy, thì nói chung là mình cũng rất là run, không biết là người ta liệu có làm quá lên không, người ta có đưa về đồn hay không. Nhưng mà Thảo vừa nãy là khi mà mấy anh cảnh sát lên kiểm tra đấy thì Thảo nghĩ thế sao? Nói chung là mình nói lý sự với người ta thôi à. Thì cuối cùng người ta cũng thả ra thôi. May là không có xóa hết dữ liệu của mình và mình nói với người ta để PR cho Ai Cập thôi à. Thật ra mình cũng suy nghĩ cái này từ ngày hôm qua. Có những cái nơi ví dụ như là bên bờ sông Ninh rất là đẹp, xây lên những cái phố đi bộ cực kỳ tráng lệ và nó phát triển so với những cái năm trước rất là nhiều. Nhưng mà lại không cho khách du lịch được chụp ảnh, không cho khách du lịch được quay phim, không cho bay flycam. Thì đó cũng là một phần ảnh hưởng, và mình nghĩ là một cái gì đó nó làm giảm đi cái giá trị, vậy là giảm đi cái gọi là cái du lịch hóa của Ai Cập. Thật ra Ai Cập có rất là nhiều tiềm năng, nhưng mà chính tại người chính phủ của Ai Cập lại không muốn phát triển nó. Đó là một cái mà mình thấy hạn chế. Chắc chắn là nó sẽ có rất là nhiều lý do, nhưng mà người Ai Cập luôn luôn lấy lý do là sợ làm tổn hại tới đất nước của người ta, nên người ta cứ bị gò bó vào kiểu là người ta không muốn mở cửa với người khác, người ta không muốn mở rộng với những nước khác, người ta không muốn mở rộng du lịch, người ta không muốn mở rộng tất cả những cái thứ khác. Cũng có một phần thì hạn chế. Nhưng mà cũng có một phần nói là ví dụ gần đây là chiến tranh thì các bạn biết là Ai Cập là gần mấy nước đang ở giải Gaza này rồi về Israel này đúng không? Thì nhiều khi là có những cái máy quay đây người ta sợ là gián điệp đấy các bạn, nên là chắc mình nghĩ tâm lý của người ta cũng vậy. Chưa nơi nào mình từng đi mà mình có cảm giác như thế này. Kéo xe, người kéo xe kiểu này đi chở hàng này. Ở đây là một cái nhà thờ này, một cái nhà thờ rất đẹp ở đây này, nhà thờ cổ trong khu Cairo này. Và các bạn thấy là đây cũng có rất nhiều người phụ nữ mà đi qua đây là người ta cũng kiểu như là che khăn kín mặt đấy. Thì đấy là những cái kiểu như là anh chị em mà theo những cái đạo hồi truyền thống ở đây là mọi người che như vậy. Đẹp nhỉ? Tập hôm nay cũng hơi dài rồi thì mình cũng xin phép kết thúc video ở đây. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi đến những giây phút cuối cùng này. Thì các bạn đừng quên đăng ký kênh và cũng như đặt bò cô ủng hộ tinh thần của Giáp và Thảo nhé. Bây giờ là hẹn gặp lại tất cả các bạn ở tập sau.